Hello, mình xin chào cả nhà một ngày mới tốt lành. Chào mừng quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Washington Niềm Vui Cuộc Sống. Sau đây mời cả nhà cùng thưởng thức những cảnh đẹp mùa thu ở tiểu bang mình, Washington State, cùng với ca khúc Mùa Thu Cho Em, tác giả Ngô Quyền Miên. Thank you.
Mình xin chân thành cảm ơn cả nhà đã luôn yêu thương ủng hộ kênh của mình. Mình xin chào tạm biệt cả nhà ở đây và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Mong rằng đại dịch này sớm qua đi để mọi người luôn vui vẻ bình an với gia đình. Bye bye cả nhà nha. Bye bye.